Rồi hello chào bạn. Rất vui gặp quay trở với kênh sao rẻ thì.com. Đây hôm nay mình có nhận một chiếc đèn cầu, cái loại mà có cả chức năng nhạc. Đấy thì nó đang bị hỏng. Hôm nay mình sẽ có một bài chia sẻ với bạn về chiếc đèn cầu này, sửa xem nội thất bên trong và tiến hành sửa cái đèn cầu nhé. Đèn này thì hiện tại bây giờ đang rất là hot trên thị trường. Thật ra là không phải hot lắm, mà trước là mấy năm trước ấy chúng ta rất hay dùng đèn này. Bây giờ thì họ sang một số mẫu đèn mới rồi. Còn mẫu này, mẫu đời trước có cắm cả USB, bật nhạc, có cả nhạc phát ra loa luôn. Còn có một cái dòng phổ thông hơn thì là cái dòng mà các anh hay dùng ở các cái hội trường ấy, thì nó sẽ có cái bộ điều khiển cắm rắc đực cái Canon, và cắm vào đấy nó sẽ có phần mềm dùng bàn DMX để điều khiển được cái bộ ấy. Thì là bộ khác, còn bộ này là bộ thấp cấp hơn, dùng cho những bạn dân dã mà thích dùng ở nhà. Cái đèn này bây giờ ta sẽ tiến hành tháo nhé. Tháo này các bạn xem nội thất bên trong có cái gì này. Đây, bạn sẽ dùng tô vít tháo cho mình nhé. Chiếc đèn này hình như bị tháo rồi sao? Thấy có một ốc rồi. Ô lạ nhỉ, có một ốc. Đèn có một ốc rồi các bạn ạ. Rồi mở nắp vào nhé. Nắp mở còn gì ta? Cái này như bị đổ keo sao ấy, dính có một ốc mà bóc không ra được luôn. Đây là phần mặt bên trong của thiết bị nhá. Khi mình mở cái lắp ra này, cái lắp này thì họ có thiết kế theo kiểu như đây này, ở trong này nó lồi lõm tạo thành cái phản quang, kiểu như là các cái thấu kính ấy. Ở trong có một motor quay, đây chính motor này. Motor này thì bị quay nhiều quá, nát tung tóe ở trong rồi. Đây nha, nó để cố định ở giữa này. Để quay đảo loạn xi ngẫu như này. Một motor quay, có một mạch loa ở đây, hai loa 4 ohm 3W, một mạch cấp nguồn. Mạch cấp nguồn này thì có vẻ hơi không ổn lắm rồi. Một mạch cấp nguồn và một gì đây ta, một mạch đọc USB ở đây, nằm ở khu này. Rồi để mình tháo tiếp phần mạch đọc USB nhé, xem bên trong nó có cái gì. Con tô vít này to quá không vặn được, phải dùng tô vít loại nhỏ cơ. Đây các bạn nhé, ta sẽ mở khu này ra đây để các bạn cùng xem bên trong nó có cái gì, nội thất bên trong của chiếc đèn này nhá. Đây. Thành phần cơ bản nhất của cái bộ này sẽ có cái gì để các bạn cùng xem. Con này có vấn đề rồi. Các bạn nhìn đây nhá. Ở đây có một mạch giải mã âm thanh nằm ở đây. Giải mã âm thanh dùng để nhét USB hay là nhét cái đọc thẻ vào đây thì nó sẽ nhận và nó đọc, điều khiển qua hai nút này. Đây còn cái nút này để làm gì? Cái này sử dụng để điều khiển từ xa. Tức là cái mạch này sẽ con chân rết này sẽ phụ trách toàn bộ luôn. Còn ở đây là cái gì ta? Đây là phần ra âm thanh, hai kênh trái phải nằm đây. Con IC này thì đã bị sự cố rồi, cháy rồi, cháy IC. Đây không biết là bật to quá hay làm nhào bị hỏng mất rồi. Với việc con này bị hỏng thì các bạn mà muốn sửa được con này, khả năng các bạn phải chế lại cái mạch này. Tức là muốn sử dụng được các bạn phải chế lại. Đấy nha, chờ một chút để mình tiến hành cắm thử xem. Cắm thử xem nhận luôn này. Rồi cắm vào đây nhá. Cái này sẽ cắm vào điện, cắm vào ổ điện của nhà các bạn này. Cấp điện 220. Có đèn rồi nhá. Đèn nháy 3 đèn. Đèn này mình không biết là nháy theo điệu nhạc hay nháy kiểu gì. Bởi vì chạy đây mình không, hồi đầu mình lắp này xong mình không hiểu là họ đây nó có phần cảm biến ánh sáng, cảm biến âm thanh đây này, dùng để nhận. Đây USB có đọc nhá, tức là USB đã tiến hành đọc bình thường. Đấy, các bạn nhìn này, nháy theo nhạc này, nháy theo cái bộ cảm biến âm thanh ở đây đã đọc, nhưng mà vấn đề đang xảy ra là đang không có tín hiệu nhạc ra. Cái này mà muốn sửa bạn phải độ lại phần âm thanh con này đang bị lỗi.
Đây là phần mạch sau khi mình tiến hành bóc cái lỗi này các bạn nhé. Bóc hai con IC bị lỗi này. Người ta sẽ một là thay hai con IC khác nếu mà các bạn có. Nếu không có thì các bạn sẽ dùng phương án tiếp theo là dùng cái mạch độ bên ngoài vào. Cái này thì thật ra là các bạn nên làm ở nhà và tự mua đồ về làm. Còn nếu mà các bạn ra thợ thì thường họ sẽ không làm đâu. Bởi vì cái đồ này giá rất là rẻ rồi, nếu mà cái thời gian và cái công các bạn làm rất là cao. Bạn phải chú ý vấn đề này nhá. Đồ này thì nên làm ở nhà. Mua đồ về, tức là những bạn nào thích bọc vạch, còn nếu không thì chuyển sang phương án mua cái khác luôn. Ở đây mình đã tiến hành bóc từ một con linh kiện khác này. Nó có một con IC. Đây, con ở bóc vào cái mạch hỏng ra này. Mình gắn vào đây. Gắn vào đây và mình sẽ bật thử điện để xem nó có nhận con này không nhá. Nếu mà con này nhận thành công được thì mình sẽ kiếm một con khác tương tự hàn vào là xong rồi. Thì làm như vậy thì sẽ đơn giản hơn rất là nhiều. Và với cái phương án là ta bây giờ đi kiếm một cái mạch khác độ vào. Bởi vì mà độ thì lại mất thời gian câu dây lắm. Câu 4-5 cái dây này thì chết luôn. Rất mất thời gian. Rồi đã cắm xong. Rồi ta sẽ bật điện chạy thử nhé. Rồi đã có. Thử xem chạy không nào. Chạy đấy. Chạy rồi. Đã 1 tiếng chạy và ta sẽ thử bên loa này ra xem có chạy nha. Bây giờ mình sẽ kiếm tiếp một cái con linh kiện như này nữa để gắn vào. Đấy, tức là cái mạch này đã tìm ra nguyên nhân là bị hỏng con này. Và đang bị một vấn đề tiếp theo nữa là cái con này rất là khó kiếm. Đợt trước mình có một cái mạch hỏng thì mình cứ moi rồi thôi. Tức là thường cái đồ các bạn mà bỏ đi ấy, thì nó hay có những cái này. Rồi mà các bạn mua mới mà bảo mua cái mạch này thôi toi luôn. Chi phí rất là cao, các bạn chú ý nha. Vậy là mình tiếp tục moi xem cái đống đồ cũ của mình nó còn cái nào không nữa. Cái này thường lấy từ trong cái đồ cũ này. Khả năng là hết cái con này rồi. Con này thì các bạn mua ở ngoài thị trường thì rất là khó kiếm nhé. Đấy, ở đây mình có một con linh kiện đấy các bạn này, vừa tìm ra được luôn này. Bây giờ mình sẽ gắn vào đây ra, gắn tiếp hai con, một con bên này nữa. Đây, con này mình lấy ở cái vỉ này ra. Vỉ này là loa T2020A. Các bạn nào mà chơi cái đồ này sẽ biết cái loa này nó có cái vỉ này. Vỉ này nó kiếm mãi mới ra đấy. Toàn những cái vỉ trước dùng sau bỏ giữ lại. Đấy, thì mình có linh kiện để cho các bạn hay. Còn bình thường mà không có giữ những cái vỉ này thì rất là khó kiếm luôn. Người ta sẽ dùng cái này để khò nhá. Khò nóng. Khò xong các bạn sẽ đặt nó vào như thế này thôi. Đấy, nhưng đặt khéo nhé. Chỗ này của mình đang đặt chân nó hơi lệch. Rồi và hai con linh kiện mới mình gắn lại các bạn nhé. Đây. Hai con mới lắp. Bây giờ mới lắp xong rồi sẽ lại tiến hành cắm thử lại để xem nó hoạt động nhau nhé. Cả hai bên luôn. Nhìn thì rất là ngon ăn thôi, bởi vì thật ra là chỉ có thay linh kiện này. Nhưng vấn đề là cái linh kiện này thì thường là anh tàu anh không bán, mà các bạn phải tích lũy lại. Các cái đồ hỏng ấy là phải giữ lại thì mới có, chứ bình thường anh tàu anh không sản xuất những cái này đâu, ít lắm. Một ít, hai là mỗi lần nó ra một model thì cái mã nó lại thay đổi. Thành ra là cái người mà phân phối họ cũng ít khi giữ lại những cái này. Rồi xong nha. Đây, quay lại, cái này phải quay mặt lại ngược lại như này cơ. Quay xuống đây như này. Giờ ta sẽ cắm điện chạy thử nha. Đèn sáng rất ghê luôn.
Cái này thì thật ra là rất là dễ, chủ yếu là phải có đồ để thay thôi. Rồi, thử phát xem được không nào. Cả hai loa đều đã kêu. Đó, là quá trình sửa chiếc đèn led có như xong rồi nhé, đèn nhấp nháy cực kỳ dễ, các bạn có thể tự làm tại nhà. Chủ yếu là các bạn phải kiếm những con này giữ những cái hỏng thì các bạn chỉ giữ lại để sử dụng, các bạn chú ý nhé. Rồi, bye bye, chúc các bạn sửa thành công những cái đèn này rất là dễ.